étudié les reins, mais celle qui est recommandée, c'est la coupe axiale ou transversale de l'abdomen. Nói về cái siêu âm hệ bệnh lý thận tiết niệu này thì ông ấy có nói đến là ba cái khả năng mà chúng ta có thể dựng mặt cắt trên siêu âm, trong đó cái mặt cắt cơ bản đấy là mặt cắt sagittal hay là mặt cắt đứng cộng giữa hay là mặt cắt dọc theo chiều dài thai nhi. Có nghĩa là chúng ta phải đây là cái mặt cắt mà nó song song với lại cái mặt cắt mà chúng ta có thể khảo sát cuộc sống thai nhi đấy, và về phía hai bên vì đấy là cái hệ thận tiết niệu mà. Nhưng mà ông ấy nhấn mạnh hơn vào một cái mặt cắt mà quan trọng hơn, đấy chính là mặt cắt ASEAN hay mặt cắt ngang, hoặc ASEAN hay transversal thế thôi, có nghĩa là cắt ngang thai nhi, có nghĩa là cái ở cái mặt cắt giống như là mặt cắt ngang bụng ấy, mà có thể nhìn thấy cả hai cái thận ấy, thì đấy là mặt cắt ngang. Bên cạnh đó chúng ta có thể làm, nhưng mà cái này thì nó khó khăn hơn mà không phải lúc nào chúng ta cũng thể thực hiện được, đấy là mặt cắt trán hay còn gọi là mặt cắt vành. Vous voyez que selon les dernières recommandations, sur le compte rendu, on doit noter la position et l'aspect des reins, la position et l'aspect de la vessie. Et l'iconographie recommandée, c'est cette coupe transversale de l'abdomen où on voit les deux reins simultanément de part et d'autre du rachis. Thì đối với lại cái siêu âm này ấy, thì sau khi mà chúng ta siêu âm xong ấy, thì chúng ta phải kết luận cái điều gì ở trong cái giấy trả kết quả ở bệnh nhân. Đấy chính là cái vị trí và hình thể của cái thận, rồi là vị trí và hình thể của cái bàng quang. Và cái hình cắt phía dưới ấy, mà ông ấy vừa chỉ vào ấy, thì ông ấy coi rằng là đấy là cái hình mặt cắt gọi là lý tưởng, mang tính biểu tượng, bởi vì là chúng ta có thể nhìn thấy là hai cái thận trông như là hai cái mắt ở hai bên ấy, còn ở giữa thì là cái cuộc sống, nhìn cái mũi. Đây là cái mặt cắt mà hết sức là quan trọng, thì chúng ta có thể khảo sát được hầu hết tất cả những cái quan trọng nhất đối với lại cái bệnh lý của hệ thận. Và ông ấy coi rằng đây là cái hành cắt mang tính biểu tượng không thể thiếu được, để chúng ta hãy nhớ rằng là đừng bao giờ quên cái hành cắt này. Donc, les reins, c'est à partir de 18-19 semaines d'aménorrhée. Les deux reins sont toujours visibles avec une bonne différenciation cortico-médulaire au niveau parenchyme rénal. Thận thì chúng ta có thể nhìn thấy ở cái thời điểm nào, có thể là trước đó, nhưng mà đến 18-19 tuần thì là cái thời điểm này chúng ta có thể phân biệt rõ cái tủy vỏ, có nghĩa là từ bây giờ chúng ta có thể khảo sát được những cái bệnh lý liên quan đến mô thận. Vous voyez que rein en coupe transversale, ça permet de visualiser les deux reins simultanément et de pouvoir ainsi les comparer. Đối với lại cái mặt cắt ngang qua thận mà chúng ta vừa mới nhìn lúc nãy ở cái slide trước ấy, thì giúp cho chúng ta có thể nhìn thấy hình thái của hai thận. Nhưng quan trọng hơn là chúng ta phải so sánh cái hình thái của hai cái thận đó, kích thước cũng như là cái nhu mô của nó có giống nhau hay không. Vous voyez, bien sûr, les deux reins sont visualisés simultanément de part et d'autre du rachis qui est ici antérieur et c'est plus facile, avec toujours le cône d'ombre du rachis. Thì đây là cái hình ảnh trên siêu âm minh họa cho các mặt cắt lúc nãy, có nghĩa rằng là có hai thận hai bên, nhìn thấy là cái bệ thận ở giữa đây, và đây là cái xương cột sống. Nhưng mà vì là lưng trước nên là chúng ta nhìn thấy cái bóng cản. Et on décrit un petit peu ce qu'on appelle un aspect en lunette, puisque vous voyez, il y a un rein ici, l'autre rein ici, et le cône d'ombre du rachis. Thì nhìn trông cái này ấy, trông nó hơi giống như là cái cặp kính mắt, và ở bên vắt qua cái cột sống ở đây, hai bên là hai cái mắt kính. Et sur cette coupe, on va pouvoir regarder la capsule, c'est-à-dire l'enveloppe des reins, qui est un fin liseré écogène bien régulier. Cái vỏ ở trên cái hình ảnh này chúng ta quan sát thấy là bên ngoài cùng đấy là cái vỏ thận. Vỏ thận thì là một cái cấu trúc mà đồng âm, và là nó không có cái mất đoạn nào cả, để bao quanh cái mô thận phía trong. Le parenchyme rénal est ici et on voit qu'il y a une alternance de zones un peu hyperécogènes et de zones un peu hypoécogènes. C'est ce qu'on appelle la différenciation cortico-médulaire du rein. Và cái thứ hai là chúng ta nhìn đến đấy chính là cái nhu mô thận, cái cấu trúc âm của nhu mô thận này bao gồm là nó có những cái khối giảm âm
xen kẽ những cái đường tăng âm này, vì đấy nó là cái cấu trúc của vỏ thận. Et surtout, on va voir les bassinets qui sont deux petites fentes anéchogènes puisqu'ils contiennent de l'urine au niveau des îles du Rhin. Thì sau khi mà đã quan sát được cái nhu mô thận cũng như là cái biệt hóa tủy vỏ của nó, thì chúng ta sẽ nhìn đến là cái gọi là cái bể thận. Cái bể thận nó giống như là một cái khuyết âm ở trong nhu mô thận. Et la seule mesure qui est indispensable actuellement pour la biométrie rénale, c'est la mesure du diamètre antéro-postérieur du bassinet. Khi thực hành siêu âm đến cái bệnh lý của thận ấy, thì cái chỉ số duy nhất mà chúng ta phải đo ở trong cái thời kỳ này ấy, đấy chính là cái đường kính trước sau của bể thận. Vous voyez que c'est coupe intéressante parce que ça permet de pouvoir comparer les deux reins. Ici, vous avez deux reins normaux, un aspect normal des deux reins. Et vous voyez qu'ici, vous avez un rein gauche qui est normal et un rein droit qui est beaucoup plus gros avec des kystes qui est dysplasique. Thì ông ấy minh họa luôn cho cái việc là chúng ta phải so sánh hai bên, vì là nhìn một bên thận thì chưa bao giờ là đủ cả. Thì đối với lại cái thận bình thường, chúng ta nhìn thấy nhu mô thận hai bên là giống nhau, kích thước là giống nhau. Thế nhưng mà đối với cái trường hợp mà loạn sản thận bên này ấy, thì chỉ có thận trái là có kích thước bình thường thôi, còn thận phải này chúng ta đã nhìn thấy nó có một cái gì đấy là khác đi rồi, nó to hơn và là nó rối loạn, nhìn nó không như bình thường nữa, vậy là nó bất thường. Vous avez vu ici, on a aussi une anomalie. Il y a un rein gauche qui est normal et un rein droit qui est gros, avec des kystes qui ne se rejoignent pas. C'est ce qu'on appelle une dysplasie multikystique et qui est latérale dans cette observation-là. Ông ấy bảo rằng là ông ấy muốn đưa thêm một cái ví dụ nữa. Ông nghe đây là một cái trường hợp loạn sản thận mà chúng ta có thể nhìn thấy rằng là trong nhu mô thận của nó chả có cái cấu trúc bình thường, mà nó chỉ có rất là nhiều nang, gọi là cái đa nang, có những cái ổ mà chống âm ở trong nhu mô thận như thế này. Loạn sản thận, đa nang thận. Vous voyez que sous la coupe transversale, c'est essentiellement le diamètre antéro-postérieur des bassinets qu'on mesure. Et ça se fait dans l'axe antéro-postérieur. Et les valeurs normales au deuxième trimestre de la grossesse inférieures ou égales à 6 mm. Et à l'échographie du troisième trimestre, c'est 8 à 9 mm. Et quand c'est dilaté, eh bien on dit qu'on a une pyélectasie, une dilatation pyélique qui correspond à la dilatation du bassinet. Cái cấu trúc trên cái đường mặt cắt này ấy, ngoài những cái điều mà ông ấy đã vừa nói ra, thì bây giờ là chúng ta sẽ tiến hành đo đường kính trước sau của đại bể thận. Thế thì cái giá trị chúng ta thì vẫn thực hành cái điều này rồi, nhưng mà vậy thì giá trị bình thường nó là bao nhiêu? Bởi vì là ở chúng ta thì còn rất nhiều tranh cãi, nhưng mà bây giờ thì ông ấy có muốn đưa ra chúng ta một cái chỉ số để tham khảo. Đấy là ở năm nguyệt thứ 2 ấy, còn nguyệt thứ 2 thai kỳ, và với cái lần thực hành siêu âm nhìn thái từ 22 tuần ấy, thì là nó phải nhỏ hơn 6 mm, nghĩa là từ 7 mm trở lên thì mới là giãn. Còn đối với lại tam nguyệt thứ 3 từ 32 tuần trở đi ấy, thì nó phải là lên đến 9 mm thì mới là giãn. Trong trường hợp mà vượt quá cái chỉ số này ấy, thì người ta còn gọi nó là giãn đại bể thận. Thế thì cái này nó liên quan đến cái việc là cái bể thận nó giãn ra. Thế còn thì cái nguyên nhân của nó là từ đâu chúng ta còn phải đi tìm ở slide kế tiếp. Et c'est des valeurs qu'il faut bien connaître parce que si vous avez une pyélectasie bilatérale au deuxième voire au troisième trimestre, ça peut être un signe d'appel d'anomalie chromosomique, notamment de trisomie 21. Thì đối với lại cái trường hợp mà là cái chỉ số này nó bất thường ấy, thì chúng ta phải nghĩ đến một cái điều là liệu nó có bất thường về nhiễm sắc thể không, mà cụ thể ở đây là bất thường nhiễm sắc thể số 21, thì nó có khả năng là đây là được coi là cái mắc ươm mềm của cái trisomie 21 đấy, của chứng đau ấy. Vous voyez, ici vous avez une pyélectasie à 27 semaines, vous en avez il y a 7 mm, 11 mm, on voit bien. Et ici à 30 semaines, eh bien, on a un bassinet normal d'un côté, de l'autre côté, il y a un bassinet à 10 mm, donc on a une pyélectasie unilatérale gauche. Đây là hai cái trường hợp mà có giãn đại bể thận mà ở nửa sau thai kỳ.
Thì là cái hình ảnh bên này nó tới 27, còn có đài bể thận hai bên là từ 7 đến 11 mm. Còn đây là mới trường hợp là 30 tuần thì là cái đài bể thận một bên của nó giãn thì là 10 mm. Alors là, je vous montre une coupe, une coupe longitudinale paravertébrale. Vous voyez, pour que vous voyez mieux ce qu'on appelle la différenciation cortico-médulaire. Donc vous retrouvez la capsule, vous retrouvez ici le bassinet, hein, qui est un échogène, et le rein, vous voyez que le rein est globalement hypoéchogène, avec des zones plus anéchogènes, et ça, et puis des zones échogènes. Ça, c'est les pyramides de Malpighi et les colonnes de Bertin. Voilà la différenciation cortico-médulaire. Và bây giờ thì ông nói đến cái đường cắt thứ hai. Cái này là cũng là đường cắt dọc thai nhi, nhưng mà không phải là đứng dọc giữa, mà đây là đứng dọc bên. Nghĩa là sau khi mà chúng ta đã khảo sát được cuộc sống thai nhi thì chúng ta dịch nhẹ đầu dò phía hai bên mà theo chiều dài của em bé. Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ có được một cái hình ảnh toàn thể của cái thận nó vô cùng là đẹp. Có nghĩa rằng là chúng ta có thể nhìn thấy là cái vỏ thận ở phía bên ngoài. Sau đấy là chúng ta sẽ quan sát đến nhu mô thận. Những cái chỗ mà giảm âm này thì nó là những cái tháp Malpighi đấy. Còn những cái chỗ mà tăng âm này thì nó là gọi là cột vét tanh. Ở phía trong này thì nó là bể thận này rõ rồi. Chúng ta là có một cái nhát cắt thứ hai để quan sát về bể thận. Ngoài cái là đường cắt ngang lúc nãy thì đường cắt dọc chúng ta lại một lần nữa nhìn đến cái bể thận. Et donc ça c'est les colonnes de Bertin, c'est les zones échogènes. Et ça c'est les pyramides de Malpighi. Ils sont ici. Malpighi. Et vous voyez que s'il faut voir il faut absolument voir ces structures et on dit que le rein a une bonne différenciation et fonctionnement normal. Thế thì ông muốn nhấn mạnh là một lần nữa thôi, bởi vì bình thường là siêu âm thận ấy, thì chúng ta cứ mãi đi đo cái kích thước của bể thận mà chúng ta quên mất rằng là nó còn có một phần quan trọng đó là nhu mô thận. Thì ông ấy nhấn mạnh một lần nữa là những chỗ giảm âm và tăng âm xen kẽ này nó mới là biệt hóa tủy vỏ bình thường, với cái chỗ mà có chữ P này thì nó là tháp Malpighi đấy. Còn cái chỗ tăng âm này, cái giải tăng âm này thì nó gọi là cột vét tanh. Mà là cái phải có biệt hóa tủy vỏ thế thì thận nó mới có chức năng ấy. Nếu mà không có cái biệt hóa này thì thận nó chả có chức năng gì đâu. Thành ra là chúng ta có thể là một lần nữa chẩn đoán hình thể thận cho nó bình thường. La longueur du rein elle peut être mesurée quand vous avez un doute, hein, mais c'est pas systématique. Đối với lại cái kích thước của thận ấy, thì thực ra người ta không đo một cách hệ thống đâu, mà chỉ khi nào nghi ngờ người ta mới đo thôi. Bởi vì rõ ràng là nó không có một kích thước chuẩn nào cả, mà nó có thể là cái kích thước thận nó thay đổi theo tuổi thai và nó không thực sự có ý nghĩa trong việc chẩn đoán bất thường lắm. Nên thành ra là nếu có nghi ngờ gì đấy về kích thước thận thì chúng ta mới đo, chứ chúng ta không làm thường quy giống như là đo bể thận. Vous voyez qu'on peut également faire une coupe frontale. Sur cette coupe frontale, eh bien, vous voyez le bassinet et on voit assez souvent l'emborisation des calices et puis on voit le départ de l'urètre. Voilà. Et la longueur du rein peut être aussi mesurée sur cette coupe frontale. Với lại cái mặt cắt trán, mặt cắt vành ấy, thì lần này chúng ta có thể nhìn thấy một cái thứ nó thêm vào thôi. Đấy là ngoài bể thận, chúng ta còn nhìn thấy các đài thận nữa. Rồi sau đó là chúng ta nhìn thấy cái nơi bắt đầu của niệu quản ở ngay vị trí này. Les uretères ne sont pas visibles à l'état normal, sauf à leur origine sur une coupe frontale, vous voyez ici. Mais normalement, les uretères ne sont pas visibles à l'état normal. Cái ý nghĩa của cái đường cắt này là còn là cái gì nữa? Đấy là từ cái quý 2 và quý 3 của thai kỳ ấy, thì với lại một cái trường hợp mà không có gì bất thường cả thì chúng ta không bao giờ có thể nhìn thấy niệu quản, mà chúng ta chỉ nhìn thấy cái phần bắt đầu của nó một chút xíu ở đây thôi, còn nó bên dưới là hoàn toàn là không nhìn thấy. Alors on peut des fois céder des vaisseaux rénaux, vous voyez que eh bien, sur une coupe frontale, vous avez les vaisseaux rénaux qui se dirigent vers le hile de chaque côté. Vous avez ici un rein, la horte, et puis les pédicules rénaux qui sont ici, qu'on voit bien. Và bây giờ thì là đến là siêu âm Doppler để mà tìm ra cái mạch nuôi của thận. Thì là trong cái cuống thận ấy, ngoài cái niệu quản vừa nãy anh đã nhìn ra thì nó còn có động tĩnh mạch thận hai bên nữa. Nên là trên một cái Doppler màu cũng như là Doppler màu tăng cường năng lượng thì chúng ta sẽ nhìn thấy là mạch máu nuôi thận nó đi ra được mạch chủ bụng và nó ngang hai bên thế này.
và đặc biệt là phải nhìn thấy cả hai cái thì nó mới có thận, có mạch thì mới có thận, mà nếu mà mất mạch một bên cái là bên đấy không có thận đâu. Vous voyez que ça peut servir si on a une suspicion d'agénésie rénale, donc dans des tumeurs, eh bien on fait un Doppler des artères rénales et vous voyez qu'ici vous avez un rein qui est bien présent avec son pédicule vasculaire et de l'autre côté, le rein gauche, puisqu'on est du côté de l'estomac, vous voyez, il n'y a pas de rein. Et on voit bien, on le confirme, l'agénésie rénale unilatérale gauche. Với cái trường hợp mà không nhìn thấy cuống mạch nuôi thận ấy, thì là chúng ta có thể nghi ngờ cái trường hợp liệu là có phải là nó không có thận bên này không, mà nó đấy là cái hình ảnh của một cái bệnh lý gọi là bất sản thận một bên. Chúng ta chỉ nhìn thấy mạch nuôi một bên thôi, và bên này nó có cái cấu trúc mà lờ mờ đây này, có nghĩa là thận, còn bên này thì chả nhìn thấy cấu trúc tương tự đâu, cũng không nhìn thấy mạch máu. Như vậy là thiểu sản thận một bên rồi. La vessie, elle apparaît de forme ovoïde dans le pelvis, encadrée par les deux artères ombilicales en avant des iliaques et du sacrum. Thì bây giờ là chúng ta sẽ khảo sát đến hình ảnh của bàng quang. Thì bàng quang là một cái cấu trúc mà nó giống như là hình cầu, hình tròn, hình trứng mà nằm ở trong tiểu cung, mà được bao bọc hai bên bởi hai cái động mạch rốn, và nó nằm phía trước xương cùng. Đấy là cái vị trí giải phẫu của nó. Voyez, vous avez ici l'image pelvienne anéchogène, de siège sous-pariétal, vous voyez bien la vessie ici, bien régulière, et puis on voit ici bien la continuité de la peau abdominale. Thì đây là cái hình ảnh chống âm nằm ở trong khung chậu tiểu cung, và nó có một cái cấu trúc da bụng phía trước là hoàn toàn liền mạch. Et la paroi en général elle est fine, ça fait toujours, à l'état normal, c'est toujours inférieur à 2 mm. Cái thành của bàng quang này thì luôn luôn là nhỏ hơn 2 mm. Et la vessie doit toujours être vue. La vessie doit toujours être vue lors d'un examen échographique. Có nghĩa rằng là cái cấu trúc này thì luôn được nhìn thấy ở tất cả mọi lần siêu âm, có nghĩa nó luôn luôn thể hiện trên ở đây thì mới là có bàng quang. Voilà, et de temps en temps, quand la vessie est très pleine, elle prend un peu la forme d'une montgolfière, tu vois, et on voit des fois le départ de l'urètre qui peut être visualisé. Và đối với lại cái trường hợp mà bàng quang đầy một chút ấy, thì chúng ta là có thể nhìn thấy là cái cấu trúc giống như là cái lỗ khóa ở đây, nó còn gọi là cái đây là cái hình ảnh của cái điệu đạo. Et généralement son grand axe ne dépasse pas 5 cm et a priori on doit voir la vessie se vider au cours d'un examen échographique. Cái kích thước bình thường của bàng quang thì thường là nó phải nhỏ hơn 5 cm, và chúng ta phải nhìn thấy rằng là kích thước của nó thay đổi, có nghĩa là có lúc ấy thì là em bé đi tiểu ấy, thì bàng quang nó phải xẹp đi, còn một lúc sau thì bàng quang nó lại căng đầy lên, như vậy là nó có tính chất chu kỳ. Et la vessie donc est encadrée par les artères ombilicales, hein, vous voyez bien ici, votre vessie et les deux artères ombilicales de chaque côté. Và chuyển sang siêu âm Doppler ở cái vị trí của bàng quang này, chúng ta luôn phải nhìn thấy là cái động mạch rốn nó chạy bao quanh bàng quang. Bên này cũng bao quanh, bên này cũng bao quanh. C'est intéressant quand vous voyez deux masses anéchogènes au niveau du pelvis, de mettre du Doppler pour voir laquelle est la vessie et laquelle est pathologique. Đề phòng những cái trường hợp mà trong ổ bụng chúng ta nhìn thấy nhiều khối chống âm, ví dụ như là đối với trẻ em nữ có thể là nó có u năng buồng trứng chẳng hạn, thì chúng ta phải tìm xem là vậy thì trong những cái khối chống âm đấy thì cái nào mới là bàng quang. Chúng ta sẽ dựa vào cái mốc rằng là cái khối chống âm nào mà có động mạch nó chạy vòng hai bên thì đấy là bàng quang, còn khối nào mà không có động mạch chạy vòng hai bên thì đấy không phải là bàng quang. Đấy là một cấu trúc khác. Et ça c'est important à savoir, au deuxième trimestre, si vous ne voyez pas la vessie associée à une quantité normale de liquide amniotique, vous devez impérativement faire suspecter une extrophie vésicale. Thì on va après ce que c'est.
với siêu âm ở quý 2 ấy, mà chúng ta chả nhìn thấy bằng quang em bé đâu cả, mà cái lượng nước ối ấy, chỉ số ối hoàn toàn bình thường, chúng ta phải nghi ngờ là liệu bằng quang nó lộ ra ngoài không. Ông bảo rằng là chúng ta sẽ xem những ảnh thực tế của cái tận bằng quang lộ ngoài sau. Voilà ce qu'il faut savoir sur les reins. Vous voyez la coupe, essentiellement la coupe transversale de l'abdomen où vous comparez vos deux reins et éventuellement et sur celle-là vous pouvez mesurer les diamètres du basier. Đấy thì đấy là những cái đường cắt cơ bản và những cái hình ảnh của thận bình thường. Và bây giờ thì ở trên cái đường cắt bình thường đấy thì ông ấy nhắc lại là chúng ta phải cắt được cái đường